Sau khi mua danh phận vài năm, ta vô tình trở thành tiểu đội trưởng của đại đội 66. Ngay ngày đầu tiên ta nhậm chức, một thành viên dám lớn tiếng nói ta quá vội vàng. Ta lập tức muốn cùng hắn đấu một trận, ra đi hay ở lại. Hai vị bây giờ hối hận vẫn còn kịp đấy. Một khi bắt đầu, số phận bay màu hay không là do trời định. Đừng nói nhảm nữa, bắt đầu đi. Trận đấu sinh tồn bắt đầu. Khi lời của trọng tài vừa dứt, Diệp Phàm không để cho bất kỳ ai kịp phản ứng, đồ chơi trảm hồn lập tức xuất hiện, từng nhát đồ chơi vung xuống. Diệp Phàm không thèm nhìn lại, quay người rời đi. Ta tuyên bố, trận đấu này Diệp Phàm thắng. Đội trưởng Diệp, đại đội trưởng muốn gặp cậu, mời đi bên này. Diệp huynh đệ, phong thái hôm nay của cậu khiến ta vô cùng kinh ngạc. Đa tạ đại đội trưởng đã khen ngợi, nhưng chút thủ đoạn nhỏ này không đáng nhắc tới. Diệp huynh đệ, cậu có dự định gì cho sự phát triển của bản thân không? Ta thấy cậu làm tiểu đội trưởng thì thật đùng tài. Đại đội trưởng, tôi cũng thấy đúng là hơi phí tài năng thật. Anh xem việc ở trung đội của tôi thế nào rồi? Diệp huynh đệ, thằng chức nhanh thế này không đúng quy trình lắm. Thế này đi, tầm 3-2 năm nữa, 2 năm sau ta sẽ đề bạt cậu làm trung đội trưởng thế sao? Hóa ra đại đội trưởng cũng chẳng có cách nào cho dự định của tôi nhỉ. Vậy tôi cứ tiếp tục làm tiểu đội trưởng cho hùng tài vậy. Diệp huynh đệ à, việc làm trung đội trưởng đúng là hơi khó giải quyết. Anh xem, khó giải quyết nghĩa là vẫn có thể giải quyết được. Trung đội trưởng thì ta không lo được, nhưng ta có thể điều cậu về đội cảnh vệ của ta làm việc. Tôi đi đội cảnh vệ thì quản được mấy người đây? Ơ kìa Diệp huynh đệ, vào đội cảnh vệ là cậu đi từ cấp cơ sở, thế nghĩa là chẳng quản được ai rồi. Bây giờ tôi còn đang quản được 9 người đấy. Nếu về đội cảnh vệ của anh thì chẳng phải càng hùng tài hơn sao? Diệp Phàm, nếu không có việc gì nữa thì lui ra đi. Ta còn đống công việc cần xử lý đây. Đại đội trưởng, thực ra vẫn còn một chuyện thế này. Tôi muốn nhờ anh phê duyệt cho cái đơn xin nghỉ. Xin nghỉ thì cứ tìm trung đội trưởng của cậu là được. Đại đội trưởng, việc này đúng là phải do anh phê cơ. Chẳng phải tôi là tân sinh năm nay sao? Tự nhiên là phải lấy việc học làm trọng rồi. Công việc bên đội bảo vệ cần phải tạm gác lại một chút. Nhưng mà cái danh phận đội trưởng này vẫn phải giữ lại nhé. Cái này là vị thần thông quảng đại nào nhúng tay vào đây? Tân sinh cứ đòi nhét người vào đội bảo vệ là không xong đâu. Không đúng, chắc họ không có gan đó đâu. Vậy là ai đây? Diệp huynh đệ thế này đi. Cậu không cần đến làm việc, chúng ta vẫn giữ chức vị đó cho cậu. Việc này không đúng quy tắc lắm. Trương đại đội trưởng, nể mặt chút đi mà. Câu nói này của Diệp Phàm chẳng nể mặt Trương Ngọc Các chút nào. Nhưng Trương Ngọc Các lại chẳng dám nổi nóng tí nào. Đối mặt với tấm danh thiếp mà Diệp Phàm đưa ra, ông ta thậm chí không có can đảm đưa tay ra nhận. Diệp huynh đệ, cậu cứ yên tâm mà làm việc của mình. Ở đại đội 66 này, ngày nào còn Trương Ngọc Các ta ở đây, thì việc của cậu cũng là việc của ta. Đa tạ đại đội trưởng, nếu không có gì nữa thì tôi đi đây. Chung cư 13 Trường Cổ Đại. Xin hãy bình tĩnh. Cái đậu xanh, tên này rốt cuộc là người của ai thế? Tấm danh thiếp đó đẳng cấp thật sự, còn cao cấp hơn cả của phó hiệu trưởng. Trên cả phó hiệu trưởng là gì đây? Hiệu trưởng hay là... Lão Cao sao chưa ngủ vậy? Chẳng phải là cảm ứng được cậu về rồi sao? Nhắc nhở cậu một chút, có một đám nhóc con đang chặn ở cửa ký túc xá để đợi cậu kìa. Diệp Phàm nhìn Cao Đồng nói xong là lăn ra ngủ, cũng không có ý định gọi đối phương dậy, đi thẳng lên lầu luôn. Lão Cao đã không bận tâm lắm, thì chứng tỏ đó chỉ là một lũ tép diêu mà mình có thể tự xử lý được. Huống hồ đây còn là địa bàn của ta nữa chứ. Người của hội sinh viên à? Là đám người do tên Hạ Thụy kia gọi tới sao? Hạ Thụy thái độ lồi lõm, từ chối nộp tiền phạt. Sửa thời hạn nộp phạt của hắn xuống còn trong vòng 2 tiếng. Truy thu thêm tiền phạt với Hạ Thụy thì không cần thiết. 30 triệu thì đối phương còn nghiến răng đi vay mượn khắp nơi, chưa nói không chừng làm thành 100 triệu. Thì đúng là cọng rơm cuối cùng làm gãy lưng lạc đà rồi. Lợi bất cập hại. Mục tiêu của ta chỉ là muốn kiếm thêm chút tiền thôi. Các vị chặn ở cửa ký túc xá của tôi có việc gì không? Tôi là phó chủ tịch hội sinh viên học viện đồ chơi. Có người tố cáo cậu có hành vi xáo phạm nghiêm trọng quy định trường trong kỳ quân huấn. Mời cậu đi theo chúng tôi một chuyến. Hội sinh viên coi ta là thằng ngáo chắc. Lúc lão tử ở Giang Thành đã là sinh viên cổ đại đâu. Quy định trường liên quan gì đến ta chứ? Cái đồ ăn cháo đá bát này. Vương Vũ Phi bị mắng cho một trận tơi bời, sắc mặt xa sầm xuống, chăm chăm nhìn Diệp Phàm nhưng không dám động thủ. Mấy tên đàn em gào thét hung hăng với Diệp Phàm, nhưng cũng chẳng dám tiến lên làm gì. Ồn ào cái gì mà ồn ào? Không biết trong ký túc xá cấm làm ồn ào sao? Ký túc xá nào đây? Tôi là người của hội sinh viên học viện đồ chơi, đến tìm sinh viên viện chúng tôi để nắm bắt tình hình. Vương Vũ Phi vội vàng giơ thẻ công tác của mình ra. Với chú quản vừa xuất hiện hư không, chú quản nhìn sâu vào Vương Vũ Phi một cái. Không có lần sau đâu đấy. Cậu Diệp Phàm, mời cậu đi theo tôi về tiếp nhận điều tra.
Điều tra ta à, mi mới làm 1 tháng. Cái chức phó chủ tịch hội sinh viên này to quá nhỉ. Cút ra. Diệp Phàm liếc xéo Vương Vũ Phi một cái, quát lớn. Đẩy đám người đang chặn cửa ra, đi thẳng vào trong ký túc xá, lời nói nhảm với đám ngáo các người. Đi mà nói chuyện với lệnh phạt của lão tử đi. Vương Vũ Phi, mi có hành vi đột nhập dân cư bất thành, âm mưu tiễn người đi không thành, dùng đồ chơi lừa đảo tống tiền bất thành, lạm dụng chức quyền bất thành, tổng hợp các tội danh, phạt tiền 20 triệu. Vui lòng nộp đủ trong vòng 2 giờ. 20 triệu sao? Có bán cả thân ta đi cũng không tới 20 triệu đâu. Hạ Thụy yêu cầu gọi thoại, có kết nối không? Nghe đi, lão Vương, mau cho tôi mượn 3 triệu. Diệp Phàm. Hạ Thụy, sao mi không nói với lão tử là Diệp Phàm có danh phận quy tắc hả? Cái đầu nhà mi, con định dùng tiền của ta để trả nợ của mi sao? Nghĩ gì mà đẹp thế hả tên khốn nhà mi? Lão tử không để yên cho mi đâu. Cùng lúc đó, Diệp Phàm quay về phòng ký túc xá, nằm thẳng lên giường kiểm tra bảng điều khiển. Hắn phát hiện ở một người xây dựng phó bản, không biết từ lúc nào đã xuất hiện một dấu chấm đỏ. Hệ thống mở bản thảo phó bản ra. Lời vừa dứt, Diệp Phàm khi vừa bị kéo vào khoảnh khắc xem bản thảo phó bản, đã hoàn toàn bị cảnh tượng trước mắt làm cho đứng hình. Trong không gian bóng tối mênh mông, lơ lửng một mảnh đất trống rộng 1 vạn mét vuông. Chính giữa, sừng sững một cái cây cổ thụ cao hàng trăm mét. Một nửa là ánh sáng, một nửa là bóng tối. Hóa ra mi vẫn còn ở đây sao? Không lẽ phó bản này là do mi tự tạo ra à? Cây quy tắc lặng lẽ đứng đó không trả lời. Diệp Phàm thử điều khiển 6 mô, nhưng lại phát hiện ngoại trừ góc nhìn thượng đế thì mình chẳng có quyền thao tác nào cả. Chuyện này là sao? Quyền hạn trên xe không có sao? Thôi, không nói chuyện này nữa, nghĩ cái gì đó thực tế hơn đi. Mình phải làm sao để cái cây quy tắc trước mắt này kết ra được âm dương của đây nhỉ? Chưa đầy 3 giây, trong đầu Diệp Phàm lóe lên một ý nghĩ. Điều kiện để tạo ra lửa âm dương là tiễn người đi. Hay nói cách khác là dùng cơ thể người để nuôi dưỡng. Năng lượng âm dương không tự nhiên sinh ra, nó chỉ được chuyển hóa từ dạng này sang dạng khác. Tài nguyên cũng tương tự là âm và dương. Loại tài nguyên siêu phàm như dương quả, tự nhiên cũng không thể tự nhiên mà có. Vậy thì nguồn năng lượng của hai loại tài nguyên này là từ đâu? Sau khi mua danh phận vài năm, ta là người đứng đầu bảng xếp hạng tân sinh, vậy mà lại bị một đám người chặn cửa ký túc xá, nói rằng ta trong kỳ quân huấn có hành vi xáo phạm nghiêm trọng quy định trường. Ta lập tức cho một lệnh phạt 20 triệu. Sau đó tìm chủ quản muốn tiễn vài người đi. Công cụ tiết kiệm, lão Cao. Tôi muốn tiễn người đi, có con đường nào không? Cậu muốn xử lý ai? Không lẽ người anh em này sát tính lớn vậy sao? Hi hi, tôi vẫn chưa nghĩ xong nữa. Chẳng qua là định nhận nhiệm vụ của anh, để tìm vài người luyện tay trước ấy mà. Mi dám cười nói tiễn vài người đi để luyện tay sao? Sát tâm này là hạng gì vậy trời? Bây giờ ta nói không quen biết cậu ta có còn kịp không? Ban ngày muốn xử lý người trong trường thì chỉ có một con đường là chơi theo quy tắc thôi. Chính là con đường này đấy. Vừa phiền phức, lại chẳng xử lý được bao nhiêu người, cho nên mọi người thường chọn tiễn người đi vào ban đêm, tức là từ 11 giờ đêm đến 6 giờ sáng hôm sau. Trong khoảng thời gian này mọi quy tắc công cộng đều vô hiệu, có thể tự do đấu tranh sinh tồn. Lão Cao, ban đêm thường là cấm ra ngoài mà. Có tìm được người để xử lý không? Ha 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 nhóc con. Trong thế giới quy tắc này, rủi ro cao thì mới có lợi nhuận cao. Điều lệnh càng cấm đoán thì càng đáng để xáo phạm. Về quy tắc thì không cho phép ban đêm ra ngoài. Nhưng thực tế những siêu phàm giả có chí hướng, có ai mà không ngày nghỉ đêm làm chứ? Liên minh nhân loại ban ngày đã bị các thế lực lớn tạo ra, nắm giữ các quy tắc kiểm soát chặt chẽ rồi. Dòng nước đỏ vô định, nhưng phó bản mà tay họ không gửi tới được mới chính là cơ hội của chúng ta. Nhóc con, người sống thuần khiết muốn đi trong dòng nước đỏ thì bắt buộc phải mang theo công cụ xua tan huyết vụ. Món đồ quy tắc cấp đặc biệt này, giá khởi điểm 8 triệu ta bán cho cậu. Vật phẩm, đèn dầu thi cốt, phẩm cấp đặc biệt, xua tan xương đen trong vòng bán kính 10 mét. Lưu ý nó yêu cầu rất cao về loại dầu sử dụng. Đó là đánh giá của con người đấy. Người bạn này, thay hóa thành nhiên liệu cho đèn dầu để soi sáng tiền đồ của ta. Cậu nhóc này đúng là phát tài lớn rồi. Ta chỉ muốn câu cậu ta chút thôi. Cậu thật sự muốn bán sao? Đây là món đồ quy tắc đặc biệt đấy nhé. 8 triệu là lỗ đến tận xương tủy luôn rồi. Hạ Thụy nộp 30 triệu đồng tiền quy tắc. Cậu nhận được 21 triệu đã chuyển vào tài khoản. Tiền lẻ thôi, gần đây mới kiếm được chút tiền lẻ.
Mua lấy cái đèn dầu đó, Diệp Phàm thậm chí chẳng thèm để hệ thống báo giá, tự hắn cũng có thể nhìn ra được, giá trị của thứ này vượt xa mức 8 triệu nhiều. Lão Cao, đem cái la bàn gỗ đó và cả phương pháp luyện dầu bán hết cho tôi đi. Không thiếu tiền đâu, ngày hôm nay vẫn chưa kết thúc mà. Diệp Phàm mới một ngày đã dùng la bàn mục đích 3 lần rồi. Hắn đột nhiên nhận ra một vấn đề. Lão Cao, 10.000 một lần dẫn đường. Cái này có đúng không vậy? Ông bạn ơi, 10.000 một lần. Đây là giá dành cho khách VIP đấy. Chỉ cần không có gì ngoài ý muốn, chắc chắn có thể đưa cậu tới đích mà cậu muốn. Lúc đầu ta vừa nhìn thấy cậu đã thấy toát lên vẻ phú quý rồi. Sao có thể dùng loại hàng bình thường được chứ? Nên ta mới chỉ giới thiệu cho cậu bản VIP thôi. Cái tên gian thương cao đồng này thấy mặt Diệp Phàm có vẻ không ổn, liền lập tức đổi giọng. Nếu cậu đã hỏi tới thì ta sẽ giới thiệu cho cậu bản bình dân nhé. Cái này chính là bản bình dân đây. Cậu xem đi, vật phẩm là kim chỉ nam, phẩm cấp 1. Nhập điểm đến vào, nó sẽ chỉ dẫn phương hướng tiến lên cho cậu. Sau khi kim chỉ nam bị lệch lần thứ 14, chắc chắn sẽ tới được đích. Xác suất mỗi lần kim chỉ đúng hướng là 90%, kích hoạt. Sau đó trong trạng thái bình thường có thể dùng 1 tháng. Đánh giá, thứ này có thể chỉ hướng sao? Chó nhìn thấy còn phải lắc đầu đấy. Wow, bản bình dân này anh có bao nhiêu tôi lấy hết bấy nhiêu. Đánh giá trên kim chỉ nam vẫn rất khách quan đấy chứ. Dùng cái này chó nhìn thấy cũng phải lắc đầu. Nhưng ta là người có hắc mà. Lão Cao, bao nhiêu tiền vậy? Đúng rồi, còn cả phương pháp luyện dầu nữa. Đưa hết cho tôi để chỉ dẫn luôn. Thật ra thứ này không đáng tiền đâu. Tặng cậu luôn đấy. Còn về luyện dầu, cậu tìm một cái nồi lớn rồi bỏ nguyên liệu vào. Cứ như nấu mỡ lợn mà nấu thôi. Đúng rồi, đèn dầu đốt bằng dầu thì có yêu cầu phẩm chất nhất định. Cấp bậc càng cao, thời gian cháy càng được lâu. Dùng dầu thì tôi chẳng có áp lực tâm lý gì cả. Nhưng mà cái vụ nấu dầu này, tâm hồn nhỏ bé của tôi hơi khó mà chấp nhận được à nha. Lão Cao, có thể nấu hộ không? Biến đi. Cậu có một lời mời kết bạn mới. Bấm vào để xem nội dung. Chào cậu Diệp Phàm. Bây giờ cậu có thời gian không? Có thể đến văn phòng 2403 của tôi một chuyến trước không? Trước khi buổi họp lớp đầu tiên của đại học diễn ra, mà giáo viên hướng dẫn lại gọi riêng mình thế này có ổn không nhỉ? Quản nó có ổn hay không chứ? Chẳng qua chỉ là một giáo viên hướng dẫn thôi mà. Được thôi. Phòng 2403 trường cổ đại. Trước khi sửa lại kim chỉ nam 9 lần đều sẽ chỉ về hướng chính xác. Sửa đổi thành công, mời lên đường. Cậu Diệp Phàm, tôi gọi cậu tới sớm thế này chủ yếu là để làm cầu nối cho một người khác thôi. Đây là quà gặp mặt người đó gửi cho cậu. Sau khi mua danh phận cảnh sát, ta chỉ muốn tiễn vài người đi để luyện tay thôi, thì bị giáo viên gọi riêng vào văn phòng, lại còn bảo muốn tặng ta một món quà gặp mặt nữa chứ. Thẻ khiêu chiến phó bản Đại Đường Sơn, loại phó bản vô tính. Đánh giá, tháo sức loại bỏ. Thứ này xem ra thú vị hơn mấy trò lắt léo kia nhiều. Vật phẩm hoàn toàn mới. Lão Cao từng nói về dòng nước đỏ vô định, nơi mà tay của họ không với tới được. Hơn nữa đây còn là loại phó bản loại bỏ vô tri nữa. Thưa thầy, em có thể hỏi là ai muốn nói chuyện với em không? Và là muốn nói chuyện gì thế ạ? Chị Nhu Nhu, bạn học đại học của tôi, cũng là chị gái của Vương Vũ Phi. Còn về việc muốn nói chuyện gì với cậu thì cô ấy không tiết lộ với tôi. Cậu không muốn nói chuyện với cô ấy cũng không sao, tôi từ chối là được rồi. Cậu cứ yên tâm, cái thẻ khiêu chiến phó bản này dù cậu không gặp thì cô ấy cũng sẽ không đòi lại đâu. Gặp chứ, đương nhiên là phải gặp rồi. Nhưng mà thưa thầy, tên đội trưởng Triệu này sẽ không đột nhiên ra tay với em chứ? Chắc chắn là để giải quyết vụ tiền phạt cho em trai mình rồi. Giải quyết thế nào đây nhỉ? Là bồi thường đất đai hay là người ra đi thì nợ hết? Cậu Diệp Phàm, về việc này cậu cứ hoàn toàn yên tâm. Tòa nhà giảng đường là một trong những nơi linh thiêng nhất của trường. Quy tắc bảo vệ ở nơi này không ai có thể động thủ ở đây được đâu, kể cả là hiệu trưởng đi chăng nữa. Nếu cậu đã không có ý kiến gì thì tôi gọi cô ấy lên nhé. Cậu Diệp Phàm. Tôi nói thẳng luôn nhé, tôi đến tìm cậu là muốn cậu hủy bỏ lệnh phạt trên người em trai tôi để trao đổi. Tôi có thể hứa với cậu trong vòng 3 ngày sẽ giải quyết xong việc cậu làm trung đội trưởng ở đội bảo vệ. Chị Nhu Nhu trực tiếp đưa ra điều kiện và quân bài tẩy luôn. Diệp Phàm nghe thấy yêu cầu của chị Nhu Nhu, bắt đầu tính toán xem 20 triệu đó mua một cái chức trung đội trưởng thì có đáng hay không. Đội trưởng Diệp, bên đội bảo vệ sắp sửa đón một cơ hội lớn đấy. Danh phận trung đội trưởng này sẽ đại diện cho việc cậu có tư cách ngồi vào bàn ăn cơm. Nếu ăn được đủ nhiều thì thậm chí thăng lên đại đội trưởng cũng không phải là không thể. Làm sao tôi chắc chắn được lời chị nói là thật hay không? Tôi không thể khẳng định chắc chắn được. Chuyện này là tôi dựa vào một số tin tức nội bộ cộng với kinh nghiệm làm việc bao nhiêu năm qua mà suy đoán ra thôi. Chị Nhu Nhu nói thật lòng mình
Đến cô ấy bây giờ còn chưa dám chắc chắn 100%. Đừng nói là khiến Diệp Phàm tin tưởng, nhưng khi Diệp Phàm nghe thấy câu trả lời không chắc chắn của Chỉ Nhu Nhu, thì trái lại hắn lại có chút tin tưởng rồi. Lại nhớ đến những chuyện xảy ra ở đại đội 66 ngày hôm nay. Chốt đơn, nhưng mà thế này, bên tôi không thể trực tiếp hủy bỏ hóa đơn phạt được. Chị cứ nộp tiền qua bên này đi, rồi sau đó tôi sẽ trả lại cho chị. Tôi chỉ có quyền ra lệnh phạt thôi, chứ không có quyền tự ý hủy bỏ. Bảo Triệu Na đi mượn 20 triệu đó rồi mình trả lại sau sao? Nhưng trong đó còn có phí thủ tục mà. Dù không có phí thủ tục thì đối phương làm vậy để làm gì chứ? Chỉ Nhu Nhu nhìn thấy trong ánh mắt Diệp Phàm có chút hoang mang, thầm nghĩ quả nhiên đúng như mình dự liệu. Thế là cô ấy lấy ra một tờ giấy, ký vào bản thỏa thuận hòa giải này đi. Bản thỏa thuận hòa giải riêng biệt của Sở Cảnh sát đặc biệt. Cảnh sát ký vào là có thể hủy bỏ lệnh phạt do chính mình đưa ra. Lệnh điều tra tội danh sao? Ồ, thông minh đến mức này sao? Kiếm được 2 lần, nghiệp vụ Sở Cảnh sát rộng thế này sao? Kiếm được 2 lần luôn. Xin hỏi Diệp Phàm, cậu đã ký bản hòa giải chưa? Hủy bỏ lệnh phạt của Vương Vũ Phi. Cậu Diệp Phàm. Hợp tác vui vẻ. Đội trưởng Triệu, hợp tác vui vẻ về việc Diệp Phàm lên chức trung đội trưởng. Đó là thỏa thuận miệng giữa hai người bọn họ. Diệp Phàm cũng chẳng sợ đối phương quỵt kèo, cùng lắm thì lại phạt thêm lần nữa. Ta lại không hòa giải nữa đây. Chị làm gì được ta nào? Vương Nguyệt Thịnh gọi đến, có nghe máy không? Chào cục trưởng Vương ạ. Sao ngài lại có thời gian gọi điện cho tôi thế này? Có một chuyện cần thông báo cho cậu một tiếng. Cái lệnh phạt cậu đưa ra cho Triệu Linh Hy và Hứa Hàm ấy, bên ta sẽ tiến hành hủy bỏ. Diệp Phàm nghe thấy 60 triệu doanh thu sắp rời xa mình, lập tức cuống cả lên. Cục trưởng, tôi đây là đang tận tâm tận lực kiếm tiền thu hồi về cho Sở Cảnh sát chúng ta mà. Ngài không thể làm lạnh lòng thuộc cấp thế này được đâu. Còn tạo ra 60 triệu nữa chứ. Có 60 triệu còn con thôi mà. Tên khốn nhà Mi đã đắc tội với tận 3 thế lực lớn rồi đấy. Nếu là 600 tỷ thì còn có chuyện để nói, chứ có 60 triệu mà Mi bảo ta phải liều mình sao? Chốt một câu thôi, Mi có đồng ý trả lại không? Không đồng ý thì ta bảo họ tới tìm cậu mà đòi đấy nhé. Cậu đi mà đối phó với đám nhà giàu đó, thật là làm gì có ai vì 60 triệu mà đi gây hấn với cấp độ này chứ. Thế lực à, ít nhất cũng phải vì 6 tỷ thì mới đáng để làm chứ. Học trưởng, có 60 triệu còn con thôi mà. Ba ơi, ba cứ hủy đi thì hủy, không cần để ý đến con đâu. Diệp Phàm hào phóng xua tay. Tất nhiên không hào phóng cũng chẳng được. Người có thể trực tiếp gây sức ép đến chỗ Vương Nguyệt Thịnh thì đừng nói là hắn. Ngay cả lão già họ Lưu có bảo kê được hắn không còn là dấu hỏi chấm. Cục trưởng, tặng thêm món quà nhỏ nhé. Nó từ bảng điều khiển xây dựng phó bản của tôi tự động tạo ra một bản thảo phó bản rồi. Chuyện này là thế nào vậy ạ? Không cần phải làm quá lên đâu, mong ngài thông cảm cho. Làm thêm cho vài người đi, đạt đến mức siêu phàm là được rồi. Tự mình làm chủ cũng không phải vấn đề gì lớn. Anh, cái tên Tiểu Vương này thật là mất lịch sự quá đi. Xem ra là không muốn thăng tiến nữa rồi. Có hiểu biết gì về phó bản này không? Có 500 người dưới cấp 1 tiến vào phó bản. Bản đồ ngẫu nhiên. Cứ mỗi nửa tiếng sẽ chọn ngẫu nhiên 10 người làm sát thủ. Trong bản này chỉ có sát thủ mới có thể tiễn người đi, những người khác chỉ có thể bỏ chạy. Đến khi tới lượt Mi làm sát thủ, Mi mới có thể chuyển từ bị động sang chủ động, từ bỏ chạy sang tiễn người đi. Chỉ có đúng một quy tắc như vậy thôi. Có thể nói là đơn giản bạo lực đến tận cùng. Không tin thì lão Cao à, anh cứ nghỉ sớm đi. Thời gian đã đến 10 giờ 50 phút đêm. Sắp đến giờ giới nghiêm rồi. Diệp Phàm lập tức đi vào nhà vệ sinh một chuyến. Trong thời gian này hắn không ngừng quan sát xung quanh, ánh mắt láo liên cứ nhìn chằm chằm vào mấy cái hồ xí. Câu duyên ở nhà vệ sinh ban đêm là cái gì nhỉ? Bạn học này có hứng thú với nhà vệ sinh ban đêm sao? Cũng có chút hứng thú. Bạn học không ngại thì đừng nói chuyện nữa. Bạn học à? Bí kíp câu duyên nhà vệ sinh đêm, nộp thêm 50.000 nhé. Cái giá này đúng là quá rẻ rồi. Vậy cái bí kíp này có đảm bảo thật không đấy? Bạn học cứ yên tâm đi. Vật phẩm của hội Chim Sớm chúng tôi đều có giá niêm yết thống nhất, sẽ không có chuyện lừa lọc cậu về giá cả đâu. Còn về thật giá à? Cái này cậu tự nhiên là không cần lo lắng rồi. Hội Chim Sớm chúng tôi cũng đã có truyền thống hàng trăm năm ở trường cổ đại rồi, sẽ không tự tay phá hỏng bảng hiệu của mình đâu nha. Hội Chim Sớm à? Cái của nợ này là cái gì thế? Tổ chức? Anh, hắn ta vừa nãy chắc chắn là định nói của nợ rồi, nhưng mà cái đó không quan trọng nữa rồi. Khách hàng là thượng đế mà. Thượng đế nói cái gì cũng đều đúng cả. Ha ha ha, bạn học à? Hội Chim Sớm chúng tôi là tổ chức tình báo số 1 ở trường cổ đại. Đây là danh thiếp của tôi. Sau này cậu có bất kỳ nhu cầu gì về thông tin tình báo thì có thể liên hệ với tôi bất cứ lúc nào, được chứ? Lấy cho ta một bản tình báo về nhà vệ sinh đi. Lấy cho ta một bản tình báo nhà vệ sinh. Mấy cái bồn cầu vào ban đêm, giống như trong mấy trò chơi vậy. Thực chất là một dạng bàn thờ tế lễ. Cứ cống nạp tiền và vật phẩm vào đó, nó sẽ trả lại cho mình những món đồ khác nhau. Hả? Lẽ nào thế giới quy tắc này còn có cả thần bồn cầu sao?